Tôi tên là Triệu Thu Ly. Tôi là cựu quân nhân mới từ biển đảo trở về. Hôm nay tôi đến đây thì nhờ cán bộ giải quyết giúp tôi một số vấn đề về gia đình. Tôi hy vọng pháp luật sẽ giúp đỡ hai mẹ con tôi để có được một cuộc sống bình yên và công bằng sau tất cả những gì đã xảy ra. Còn ở đây tôi cũng đã làm đơn xin đơn phương ly hôn, thì mong cán bộ xem xét và giúp đỡ hai mẹ con tôi. Nhà bác đang làm măng cháu ạ. Bây giờ cháu hỏi, có hỏi chị bác không? Thế bác ơi, nhà bác có cần người làm việc không ạ? Nhà bác hôm nay có ít măng quá cháu ạ. Thế bây giờ nhà con trai bác với nhà con dâu bác nó đang làm ở ngoài, chúng ta đang thiếu người cháu. Em mang ra ngồi đi nhá. Rồi em cho nó ngồi to cho chị. Tăng tiền. Chị thấy món này. Hôm nay chị nấu ngon lắm. Cũng muốn giữ cho Tiểu Anh một gia đình trọn vẹn, nhưng anh ta đã tệ bạc như thế thì mình phải dứt khoát chuyện này để giành quyền nuôi Tiểu Anh. Mình phải đi đến chính quyền để lập đơn này, để chính quyền còn can thiệp giúp đỡ mình giành quyền nuôi Tiểu Anh nữa. Mình giờ phải đi luôn cho sớm. Ra là nhà nhé, về nhà trong nhà nhé. Nhà ở nhà trong nhà nhá. Vào nhà đi. Vào nhà trong nhà nhé.
và nộp đơn ly hôn này. Đồng chí trực ban, đồng chí báo cáo tình hình cho tôi. Báo cáo đồng chí trong ngày hôm qua đơn vị đã tiếp nhận 5 hồ sơ hành chính của công dân, trong đó có 3 trường hợp hướng dẫn cư trú và 2 tranh chấp dân sự về mâu thuẫn gia đình. Tổ tuần tra thì cũng đã thành nhiệm vụ tuần tra và không phát hiện các vụ việc liên quan đến gây rối trật tự công cộng. Báo cáo hết. Tốt, các đồng chí cứ thực hiện nghiêm điều lệnh, nâng cao tinh thần trách nhiệm, tinh thần hướng dẫn hỗ trợ người dân. Mọi vụ việc phải được tiếp nhận một cách nhanh chóng nhất, tránh để người dân đi lại nhiều lần. Vâng, chúng tôi sẽ hỗ trợ người dân hết sức. Em chào cán bộ ạ. Chào chị, mời chị ngồi. Chị cần chúng tôi hỗ trợ vấn đề gì? Chào đồng chí ạ. Tôi tên là Triệu Tu Ly. Tôi là cựu quân nhân mới từ biển đảo trở về. Hôm nay tôi đến đây thì nhờ cán bộ giải quyết giúp tôi một số vấn đề về gia đình. Tôi xin báo cáo là tôi đến xin để làm thủ tục hướng dẫn ly hôn và quyền bảo vệ nuôi con gái ạ. Chị cứ bình tĩnh trình bày toàn bộ sự việc, chúng tôi sẽ ghi lại. Dạ, vâng ạ. Báo cáo đồng chí là 3 năm trước tôi nhận nhiệm vụ công tác ngoài đảo. Trong thời gian tôi làm nhiệm vụ thì chồng tôi ở nhà đã tự ý bán toàn bộ nhà cửa, tài sản của gia đình mà không hề thông báo cho tôi. Sau đó anh ta còn chung sống với một người phụ nữ khác và hiện giờ cô ta còn đang mang thai con trai của anh ta. Còn con gái của tôi thì bị anh ta đưa về chung sống với bà nội ạ. Theo những gì mà tôi tìm hiểu được, cháu thường bị đối xử tệ bạc và không được quan tâm và chăm sóc đúng mực ạ. Sau đó thì tôi trở về và tôi đã đón con gái về sống cùng mình ạ. Và đến ngày hôm qua, chồng cũ của tôi đã tìm đến nơi của hai mẹ con. Anh ta yêu cầu tôi phải giao con gái lại cho anh ta. Với lý do là đưa con gái về chăm sóc người vợ mới và đứa con trai sắp sinh của anh ta. Nên tôi kiên quyết vì điều đó là không đúng đắn và không tốt cho con gái của tôi. Không những vậy mà anh ta còn yêu cầu tôi phải đưa cho anh ta một khoản tiền lớn thì mới đồng ý cho tôi nuôi con. Tôi cảm thấy mình đang bị gây áp lực và bị xâm phạm quyền lợi hợp pháp. Đồng chí ạ. Chúng tôi đã tiếp nhận nội dung trình báo của chị. Nếu có căn cứ cho thấy anh ấy lạm dụng việc nuôi con để ép buộc chị giao tiền hoặc có hành vi đe dọa, cưỡng ép, chúng tôi sẽ xem xét xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng ạ. Tôi rất mong cán bộ giúp đỡ hai mẹ con tôi. Chị cứ yên tâm, chúng tôi sẽ làm đúng theo quy định của pháp luật. Về việc ly hôn, chị có quyền nộp đơn yêu cầu ly hôn đơn phương tại tòa. Đồng thời chị cũng có thể yêu cầu tòa án giao quyền được trực tiếp nuôi con cho mình. Những tài liệu chứng cứ chị cung cấp sẽ căn cứ quan trọng để bảo vệ quyền lợi cho chị nuôi cháu bé. Vâng ạ. Điều tôi mong muốn nhất là con gái tôi được sống trong một môi trường an toàn, được đi học và lớn lên bình thường. Tôi không muốn cháu phải quay lại nơi mà cháu từng bị đối xử tệ bạc và làm dụng cụ phục vụ gia đình mới cho chính cha của mình. Tôi chỉ muốn cháu được sống bình yên, đúng với tuổi thơ mà đúng theo độ tuổi như những đứa trẻ khác. Chị yên tâm, chúng tôi đã tiếp nhận vụ việc của chị. Tôi sẽ cho vào biên bản. Trong thời gian mà tòa án giải quyết ấy, thì nếu anh ấy có đến quấy rối chị thì chị cứ đến thông báo cho chúng tôi.
Nếu anh có đe dọa hay là tự ý mang cháu đi, hãy báo ngay cho chúng tôi nhé. Vâng. Chúng tôi còn có hướng xử lý nó chính đáng nhất. Cậu Liêm, cậu đã ghi đủ các thông tin mà chị trình báo chưa? Tôi đã ghi đủ hết vào biên bản đây rồi. Vậy tốt. Thì chị còn gì để báo cáo đâu? Vâng ạ, cảm ơn đồng chí ạ. Tôi hy vọng pháp luật sẽ giúp đỡ hai mẹ con tôi để có được một cuộc sống bình yên ạ, và công bằng sau tất cả những gì đã xảy ra. Còn ở đây tôi cũng đã làm đơn xin đơn phương ly hôn, thì mong cán bộ xem xét và giúp đỡ hai mẹ con tôi ạ. Chúng tôi xin tiếp nhận đơn của cô. Bây giờ cô cứ đi về nhà rồi chờ thông báo kết quả từ tòa án. Vâng, tôi rất mong đồng chí và chính quyền sẽ xem xét và hỗ trợ giải quyết nhanh giúp hai mẹ con tôi, để tôi và con gái sớm ổn định cuộc sống ạ. Nếu như này là xong rồi đồng chí. Chị yên tâm, chúng tôi sẽ cho người đi điều tra rồi xác thực thông tin sớm nhất, rồi sẽ đưa ra quyết định sớm nhất cho chị. Vâng ạ, vậy tôi cảm ơn cán bộ. Vậy bây giờ tôi xin phép đi về để chờ quyết định của... Chị yên tâm, rồi chị cứ đi về đi, rồi nếu mà có quyết định thì chúng tôi sẽ liên hệ cho chị. Dạ vâng. Tôi xin phép cán bộ ạ. Vâng chị. Xin cán bộ. Có lẽ giờ mình phải đi xin việc làm để kiếm thêm thu nhập lo cho con gái. Cậu Liêm, cậu đã tiếp nhận được đầy đủ thông tin rồi chứ? Vâng. Rồi cậu hãy cầm lấy đơn này dựa vào đây và đi điều tra giúp tôi. Cô ấy là cục quân nhân nên là cậu hãy điều tra nhanh một chút để cho cô ấy ổn định lại cuộc sống. Vâng. Tôi sẽ nhanh chóng xác minh thông tin. Bác ơi, Ơi, bác có biết ở đây có ai cần thuê người làm việc không ạ? thế cháu đi tìm việc làm à? Dạ vâng ạ. Thế thì ở đây có một số các hộ người ta làm măng ở dưới này nè. Dạ, Thì người ta đã cũng có khả năng là người ta cần người làm đấy. Nếu mà các cháu mà muốn kiếm việc làm thì cháu cứ đi lui xuống dưới này xong rồi hỏi họ xem có cần người thì vào làm nhé. Dạ vâng ạ. Thế ở dưới là có những người làm măng hả bác? Có đến 3-4 hộ gia đình người ta đang làm măng mùa này cũng đang cần nhiều người tìm việc ấy, để nhiều người để còn làm giúp cho người ta ấy. Nếu mà các cháu không có việc thì đến cái gia đình đấy người ta sẽ cần người thì mình xin vào đó làm. Cháu cảm ơn bác ạ. Rồi, cứ đi dần như thế này nhá. Dạ vâng ạ, cảm ơn ạ. Rồi. Ở đây có than. Nhà bác này làm măng. Để mình vào hỏi xem nhà bác có cần người làm không. Bác ơi. Gì cháu? Ở đây nhà bác làm măng ạ? Nhà bác đang làm măng cháu ạ. Thế giờ cháu có hỏi gì bác không? Thế bác ơi,
Nhà bác có cần người làm việc không ạ? Nhà bác hôm nay có ít măng quá cháu ạ. Thế bây giờ nhà con trai bác với nhà con dâu bác nó đang làm ở ngoài kia, nó đang thiếu người cháu ạ. Thế ạ? Thế nếu không thì cháu đi ra ngoài ý xem là anh chị nó có làm không, cháu làm đỡ cho anh chị nhé. Nhà Dạ bác vâng này, ạ. bác này có ít. Thế nhà con trai bác cũng làm măng ạ? Con Thế nhà trai anh bác, ở khu nào ạ bác? con trai bác cũng đang làm măng đấy. Bây giờ anh ở khu ngoài kia, bây giờ cháu đi đường này. Thế xong rồi cháu vòng ra là đến nhà anh chị nó đang làm. Thế cháu ra đấy xem là anh chị nó có nhiều thì cháu đỡ cho anh chị nhá. Dạ vâng ạ. Thế cháu cảm ơn bác ạ. Thế chào Bác cháu ơi, nhá. cháu đi đây ạ. Thế Vâng chào ạ. cháu đi đường này. Vâng, rồi bác ạ. Chắc là nhà anh chị ở đây thôi. Anh có biết làm không? Chị ơi, cho em hỏi tí ạ. Nhà chị làm măng ạ. Nhà chị có cần người làm việc không ạ? Có ạ, em đây. Vâng ạ. Thế nên chị cho em làm ở đây với nhá. Em làm vào đây ra đây. Em lấy ra đây cho em ra này. Em làm đi. Ngồi đây. Đang làm nhiều việc. Vâng ạ. Nghe nhà chị có nhiều măng không ạ? Có đấy, nhiều. Tí nữa anh là chị trở về rồi. Đâu là? Dạ. Với lại em sang nhà bác thì bác giới thiệu sang đây là nhà chị cần người làm ạ. Nhà chị thì mùa này là đang là cần người làm. Chị ơi, nhà chị Ơi. làm ngày nào cũng nhiều măng như này ạ? Nhà chị ngày nào cũng có em ạ. Ngày nào cũng có măng nhưng mà bây giờ con cái là các cháu đi học hết rồi. Chẳng có người làm, có mỗi anh và chị làm thôi. Em mà ấy thì xuống đây giúp cho anh chị với. Vâng ạ. Ngày nào nhà chị cũng làm đều. Mệt. Cái này xong trở ra kia hả chị? Đi chuyển ra nồi chị luộc đi chị ra. Hơi bên sao được, nặng nắng. Rồi. Em mang ra ngoài nồi cho chị nhá. Dạ vâng ạ. Rồi em cho vào trong nồi to cho chị. Vâng chị ạ. Luộc ngay.
Bắt đầu bắt đầu. Đây anh lại mới chở măng về ạ? Anh vừa mới chở. Em đây làm măng à? Dạ vâng ạ, em vừa mới đến anh ạ. Ồ, cho đây rồi đấy. Em mang ra đây chị đi. Vâng, đây anh. Mang ra rồi chị. Chị đi được không? Có mà, có bớt thôi. Một hai sọt nữa là đầy đủ 1 triệu. À. Em sái nốt chỗ đấy em ra phơi mang cho chị nhá. Dạ vâng ạ. Đây, em thái cái này sẽ xong. Thái xong anh ra phơi. Đây chân con đây, con này đây mà. Chị ơi, em thái măng tối xong rồi em đi Đi phơi đi. Vâng ạ.
rồi. Chị ơi, Ơi. em phơi măng xong hết rồi, với lại cho hết măng vào lò rồi chị ạ. Ồ, xong rồi thì chị gửi em tiền công nhá. Dạ vâng ạ. Mai xuống làm hộ cho chị nhá. Vâng. Ở đây, chị gửi em nhá. Một ngày công mà được nhiều này à chị? Mai uống nước đi em. Mai có nữa em xuống hộ chị nhá. Dạ vâng ạ. Mai rảnh thì em xuống em làm. Mai xuống ngày nào cũng xuống. Em uống đi. Nhà chị ngày nào cũng làm. Thế chị ơi, em làm xong hết việc rồi thì em xin phép chị em đi về nhá. Em đi về đi. Mai có gì xuống hộ chị tiếp nhá. Dạ vâng ạ. Mai rảnh thì em xuống ạ. Mai xuống nhá. Em về đây chị ạ. Đi về nhá. Em về đây. Đi làm một ngày mình cũng có đủ tiền. Giờ mình sẽ đi chợ mua thức ăn rồi về nấu một bữa cơm cho Tiểu Anh. Chị ơi, bán cho em đi. Khi nào đấy? $50 à chị? 50. Em về đây chị ạ. Tôm em. 10.000. Hạt túi bất động. Chị 10.000. Em ơi, ăn đâu gì đấy? Chị ơi, cho em quả cải chua ạ. Em mua đủ. Em 3 tiền ăn. Em về đây nhá.
định đi. Mình pha sẵn món nước đậu này cho Tiểu Anh. Lát nữa Tiểu Anh về chắc sẽ thích món nước đậu này.
sẽ đi đón Tiểu Anh về ăn cơm.
ơi, mẹ nấu gì mà thơm thế? Vâng ạ. Ai đưa con về thế? Ai đưa con về? Thế ai đưa con về đấy? Chị My ạ, nhờ chị để về nấu cơm rồi. À, chị đưa con về đến cổng rồi chị về à? Vâng ạ. À, mẹ có cái này này. Mẹ có mua sữa đậu nành cho con đấy. Để mẹ vào rót cho con uống nhé. Vâng ạ. Con ngồi đây. Con thử uống xem ngon không nhá. Con làm đi chợ mẹ lại mua cho. Con thử uống xem ngon không? Con thử uống xem ngon không? Ngon đâu? Có. Thế con ngồi ở đây xong làm để mẹ đi nấu nồi cơm rồi hai mẹ con mình ăn cơm nhá. Vâng ạ. Mẹ ơi, con đi vào giường tô màu nhé. Ừ, cho con đi vào giường tô màu đi. Vâng ạ. Tiểu Anh ơi, chuẩn bị ra ăn cơm để mẹ dọn mâm nhá. Tiểu Anh ơi, con xong chưa? Ra ăn cơm con ơi. Đã xong rồi ạ. Đây đây mẹ nấu cơm, lấy cơm. Con ngồi bên đấy à? Thế mẹ ngồi bên này. Để mẹ đâm cơm cho con nhé. Để mẹ lấy cơm cho con nhé. Vâng ạ. Hôm nay mẹ xào thịt băm với lại cà rốt. Con có thích ăn không? Để mẹ lấy thịt băm cho con nhé. Mẹ xúc thịt cho con nhé. Vâng ạ. Con ăn đi. Con ăn đi. Con mẹ là ngon thế. Thế á? Thế để ngày nào mẹ cũng nấu cơm cho con ăn nhé. Vâng ạ. Con ăn thật nhiều vào nhé. Con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. À để mẹ lấy cơm cho con Na này ăn nữa. Con Na này chắc cũng đói rồi. Con ăn nhiều cơm vào nhá. Đây mẹ lấy cơm cho con Na ăn. Này Na ơi. Này Na ơi. Ăn cơm. Ăn cơm đi. Na ăn nhiều vào nhá. Mẹ thử cốc nước đậu này xem nào. Con ăn nhiều cơm vào nhá. Con uống nước đậu nữa mẹ rót cho. Không ạ. Nước đậu ngon phết con nhỉ. Con ăn đi, hay là mẹ bón cho con nhé. Con tự xúc ăn ạ. Mẹ thử canh đậu này xem. Ngon lắm con ạ. Con ăn nhiều vào nhá. Đây mẹ bón cho con một miệng. Nào con há to nhá. Đúng rồi, con gái mẹ giỏi quá. Con Na cũng đang ăn cơm ở cái này con ạ. Để mẹ món nào. Con ăn nhiều vào nhá. Cơm này mẹ nấu ngon không?
Anh ạ, thơm nữa. Con uống nước canh không? Con không. Mẹ giật con đi nào. Rồi con ăn miếng nữa nhé. Ăn nhiều cơm vào. Giật con đi nào.